Di Đà Phật. Vô lượng thọ trang nghiêm thanh tịnh bình đẳng giác kinh. Tập 17. Người giảng là Pháp Sư Tịnh Không. Mời mở quyển kinh. Tờ thứ 3. Đếm xuống hàng thứ 4. Kinh văn nhìn xuống hàng thứ 4. Hàm cộng tuân tu phổ hiền chi đức. Ý nghĩa bao hàm trong câu này rất sâu, rất rộng. Chúng ta giới thiệu sơ lược qua, cũng phải đem 10 nguyện của Phổ Hiền Đại Sĩ giảng lược qua một chút. Lần trước đã giảng giải qua sám hối nghiệp chướng. Sám hối nghiệp chướng ở vào ngày nay mà nói là mấu chốt, vô cùng quan trọng. Vào mấy năm gần đây, tôi nghĩ có rất nhiều đồng tu đều từ nơi báo chí, truyền hình nghe thấy tin tức rất nhiều nơi trên toàn thế giới. Những tin tức này nói với chúng ta hiện tại tai nạn rất là phổ biến. Hơn nữa, những tai biến này có thể nói mỗi năm một phức tạp hơn. Năm sau nghiêm trọng hơn năm trước. Singapore là đất phước. Tuy là đất phước, cũng không thể nói không bị ảnh hưởng. Đó là việc mà mỗi một người chúng ta đều quan tâm đến. Làm thế nào mới có thể tiêu tai giải nạn? Tôi tin tưởng không chỉ là đồng tu học Phật đều đang quan tâm lo lắng, muốn tìm đến phương pháp có hiệu quả để tiêu tai giải nạn, đón kiết hóa hung. Tôi tin tưởng không chỉ Phật giáo đồ, tín đồ các tôn giáo khác cũng đang lo lắng như vậy. Thậm chí đến những người nổi tiếng, bao gồm những người không tín ngưỡng tôn giáo, xem thấy những tai biến này, trong lòng đều không thể an ổn. Đây là vấn đề xã hội của ngày hôm nay. Hơn nữa còn là vấn đề trọng đại của xã hội. Vậy chúng ta muốn hỏi, có hiệu quả không? Có phương pháp gì không có thể giúp chúng ta tiêu tai khỏi nạn? Đáp án trên kinh Phật là khẳng định có. Nhất định có phương pháp. Hơn nữa, nhất định có hiệu quả. Vấn đề là chúng ta có tin tưởng hay không? Có chịu tiếp nhận không? Những tai biến này từ do đâu mà đến? Vì sao mà có? Nguyên nhân của nó chúng ta phải tường tận. Nguyên nhân
rất là phức tạp. Việc này trên Kinh Đại Thừa Phật thường nói vô lượng nhân duyên. Không phải nhân duyên nhỏ, không phải nhân duyên đơn giản, là nhân duyên rất phức tạp, tạo thành hiện tượng ngày nay chúng ta. Hiện tượng là thuộc về quả báo. Có nhân ắt có quả. Thế nên ở trong Đại Kinh, Phật nói rõ cho chúng ta cội gốc của vũ trụ nhân sinh. Trên Kinh nói được rất rõ ràng. Vũ trụ từ đâu đến? Làm sao hình thành? Chúng ta xem thấy ngay trong thái không này có rất nhiều tinh cầu. Nó làm thế nào sanh ra? Làm sao diễn biến? Làm thế nào những tinh cầu này vận hành ở ngay trong thiên không? Có quy tắc đến như vậy, không hề va chạm lẫn nhau. Sinh mạng từ nơi đâu mà đến? Chính chúng ta từ nơi đâu mà đến? Vì sao có sinh mạng? Vì sao có sinh mạng? Tại vì sao có những hoàn cảnh đời sống hiện tiền này của chúng ta? Không đọc kinh Phật thì không thể nào tường tận những chân tướng sự thật này. Không ít chuyên gia, học giả, thế gian, nhà triết học, nhà khoa học, các nhà tôn giáo đều đang thăm dò, đều đang ở nơi đó tìm kiếm, hy vọng tìm được đáp án chân thật, chính xác. Thế nhưng đã tìm mấy ngàn năm. Từ nhân loại có văn minh lịch sử thì đã bắt đầu tìm đến ngày nay cũng chưa tìm ra. Rất nhiều lý luận không có gì đúng. Chúng ta nghe qua cách nói của họ, đích thực không thể bảo chúng ta tâm phục khẩu phục. Quay đầu lại nghe qua Phật nói thì đích thực có đạo lý. Nói được rõ ràng nhất, tường tận nhất, thấu triệt nhất chính là ở trong Đại Phương Quảng Phật Hoa Nghiêm Kinh. Bộ kinh này rất dài. Sau khi đọc rồi, cho dù không thể hiểu được triệt để, cũng có thể biết được đại khái. Biết được một cách đại khái thì không tệ rồi. Chúng ta ở ngay trong một đời này liền biết được phải nên làm người như thế nào, phải nên tu hành như thế nào, phải nên làm thế nào đón kiết hóa hung, tiêu tai khỏi nạn, trải qua đời sống hạnh phúc chân thật mỹ mãn của chính mình. Mong cầu của chúng ta ở trong cửa Phật đích thực có thể đạt được đầy đủ, chân thật có thể mãn nguyện của chúng ta. Phật nói với chúng ta lý do của 10 pháp giới y chánh trang nghiêm, đó chính là nói khởi nguồn của vũ trụ. Vũ trụ cùng sinh mạng là đồng thời mà có, không có trước sau. Có sinh mạng thì có vũ trụ, có vũ trụ thì có sinh mạng. Sinh mạng cùng vũ trụ là không thể phân ra. Làm sao diễn biến thành loại kết quả này? Phật nói rõ cho chúng ta nguyên lý
căn bản. Đó là trên Kinh Hoa Nghiêm nói, tất cả pháp duy tâm sở hiện, duy thức sở biến. Tâm là cái gì? Không có người nào biết. Chúng ta vừa nhắc đến tâm, mọi người lập tức liền nghĩ đến, ồ, chỗ này là tâm, tâm ở chỗ này. Cái tâm này thì không dùng được, cái tâm này không thể biến đổi. Cái tâm này chỉ có thể sanh ra chướng ngại, không có việc gì tốt cả. Cho nên Đại Đức xưa của Thiền Tông nói rất hay: nhược nhân thức tác tâm, đại địa vô thốn thổ. Nếu người nào chân thật nhận được cái tâm, cái đại địa vô thốn thổ này, ý nghĩa chính là nói tất cả vấn đề thảy đều giải quyết, không còn vấn đề nữa. Do đây có thể biết mong cầu của cả Phật Pháp chính là cầu được minh tâm kiến tánh. Minh là minh bạch. Ngày nay chúng ta không minh bạch. Nếu tâm minh bạch, tánh liền thấy được. Tánh là gì vậy? Tánh là thể của tâm. Tâm là dụng của tánh. Cái tâm này, chân tâm có thể có dụng. Từ trên thể thì chúng ta gọi nó là tánh, bổn tánh. Từ trên tác dụng thì chúng ta gọi nó là tâm. Tác dụng nếu như cùng với thể tương ưng, cái tác dụng này chúng ta liền gọi nó là chân tâm. Nếu như trái ngược với thể thì chúng ta liền gọi nó là vọng tâm. Đó là ở trên kinh Phật nói, chân tâm khởi tác dụng, cái cảnh giới đó liền thù thắng. Chư Phật Bồ Tát ở nơi pháp giới nhất chân. Trên kinh Hoa Nghiêm nói thế giới Hoa Tạng của Phật Tỳ Lô Giá Na. Trên kinh Vô Lượng Thọ nói thế giới Tây Phương Cực Lạc. Đó là tác dụng cùng thể tánh hoàn toàn tương ưng. Chân tâm khởi tác dụng, duy tâm sở hiện. Cái tâm đó là chân tâm. Hiện tại chúng ta đọa lạc thành phàm phu. Phàm phu có tâm hay không? Đương nhiên có tâm. Tuy có tâm, bạn không biết, bạn không nhận biết. Thế là hiện tại cái tâm này của chúng ta khởi tác dụng trái ngược với chân tánh, không tương ưng. Không tương ưng, nó vẫn là khởi tác dụng. Thế nhưng ở trong tác dụng liền sanh ra biến hóa. Hoặc giả chúng ta nói biến chất. Chất biến, tánh không biến. Nếu tánh có thể biến thì tánh không phải thật. Cho nên ở trên kinh Phật mới nói tất cả chúng sanh đều có Phật tánh. Đã là có Phật tánh thì đương nhiên có thể làm Phật. Đây là đạo lý nhất định. Chất đổi, tánh không đổi. Chất đổi là gì vậy? Biến thành 10 pháp giới, y chánh trang nghiêm. Lý người thông thường hiện tại chúng ta mà nói, cái thân thể này của chúng ta, nguồn gốc của sinh mạng, chất thay đổi. Hoàn cảnh sinh hoạt của chúng ta ngày nay cũng là thay đổi. Chất vì sao có thể thay đổi? Phật nói rồi. Trong 10 pháp giới, bao gồm 6 cõi của chúng ta. Ngày nay chúng ta bao gồm tất cả hình hình sắc sắc, những hiện tượng này.
Duy thức sở biến. Thức thì liền sanh ra biến chất. Thức là gì vậy? Thức là vọng tưởng, phân biệt, chấp trước. Vì chúng ta thử nghĩ xem, chúng ta có người nào mà không có vọng tưởng, phân biệt, chấp trước? Mỗi đều có. Mỗi đều có vọng tưởng, phân biệt, chấp trước. Vì phiền não này không nhỏ. Cho nên cái thế giới này là mỗi một người chúng ta cộng nghiệp biến ra. Chúng ta chính mình, cái thân thể này, dung mạo của chúng ta, tình trạng sinh hoạt của mỗi cá nhân chúng ta, đó là biệt nghiệp biến ra. Những đạo lý này, những chân tướng sự thật này, ở trong Kinh Đại Thừa, Phật nói cho chúng ta nghe rất tường tận, rất thấu triệt. Cho nên tất cả pháp do tâm tưởng sanh. Cái tâm tưởng này chính là vọng tưởng, phân biệt, chấp trước. Tất cả pháp là do tâm tưởng sanh ra. Mọi người chúng ta đều hướng đến phương diện thiện mà nghĩ, thì cái thế giới này liền hòa thiện. Mọi người đều hướng đến mặt ác mà nghĩ, thì cái thế giới này liền đổi xấu. Vậy hiện tại chúng ta tỉ mỉ mà quan sát thử xem, những người ở thế gian này họ đang nghĩ cái gì? Chúng ta học Phật cùng người thế gian thông thường dụng tâm không như nhau, không giống nhau. Nhất là phát tâm từ nơi công việc hoằng pháp lợi sanh. Bạn lên giảng đài giảng kinh nói pháp, bạn bình thường sinh hoạt tu trì đều phải làm mô phạm cho chúng sanh. Do đó nói pháp phải khế cơ. Hình thức sinh hoạt của chúng ta càng phải khế cơ. Vậy thì chúng sanh hiện tại lỗi lầm do đâu? Cái bệnh này là tương đối nghiêm trọng. Nghiêm trọng chính là hiện tượng xã hội. Hiện tại hiện tượng xã hội này rất là không tốt. Bệnh đã phát tác rồi. Phát tác đến bước tương đối nghiêm trọng. Làm thế nào để chẩn đoán? Làm thế nào dùng thuốc? Phương pháp chẩn đoán có hiệu quả nhất là phải đem những mê hoặc của chúng sanh, cũng chính là vọng tưởng, phân biệt, chấp trước của chúng sanh, phải làm cho họ thức tỉnh. Phải bảo họ giác ngộ. Mỗi ngày chúng ta nghĩ tưởng sằng bậy, nghĩ sai hết. Toàn là nghĩ sai. Hoàn toàn sai lệch với chân tướng sự thật. Hoàn toàn trái ngược. Chúng ta nghĩ sai, làm sai rồi, nói sai rồi. Kết quả sai lầm chính là hiện tượng của xã hội ngày nay. Nếu bạn hỏi, cái xã hội này động loạn, xã hội có tai biến, từ nơi đâu mà ra? Từ ngay chỗ này mà ra. Rõ ràng tường tận cái hiện tượng này, tôi tin tưởng mỗi một người đều cảm xúc đến. Ở ngay trong tin tức cũng thường hay hiển thị khí hậu toàn thế giới khác thường. Đó là tai biến khác thường của khí hậu. Mấy năm gần đây,
nhiệt độ trên địa cầu không ngừng nâng lên cao. Mức độ lên cao rất lớn. Sự ảnh hưởng của nó, núi băng của Nam Bắc hai cực tan ra, đang bắt đầu tan rã. Đương nhiên, tan rã nó không nhanh như vậy. Nếu như nhiệt độ này tiếp tục không ngừng tăng lên, giả như là có thể dừng lại, chính là nhiệt độ hiện tại, không nâng lên cao nữa. Tính toán của khoa học gia, núi băng của Nam Bắc cực hoàn toàn tan ra, còn phải 50 năm nữa. Đó chính là nhiệt độ của hiện tại không thể nâng lên cao nữa. Nếu như căn cứ thống kê của mấy năm gần đây, cái nhiệt độ này nếu mỗi năm lại nâng lên cao nhiều nữa, nếu là như vậy, tôi thấy núi băng của Nam Bắc Cầu e rằng 20 năm thì sẽ tan rã hết. Đó là núi băng tan rã, mực nước biển liền nâng lên cao. Khu vực duyên hải thấy đều chìm vào trong đáy biển. Cái tai nạn này quá lớn. Khoa học có tiến bộ thế nào cũng không có cách gì để ứng phó. Hiện tại mọi người đem việc này quy cho đại tự nhiên. Tai hại của tự nhiên này không phải sức con người có thể làm nổi, đem trách nhiệm này đùn đẩy cho người khác hết. Đó chính là không hiểu chân tướng sự thật. Nhiệt độ lên cao, nguyên nhân chân thật cho đâu vậy? Phật nói ra rồi, đáng tiếc mọi người không tin. Vậy thì còn cách nào chứ? Phật nói với chúng ta, nhiệt độ là do lửa sân hận. Nguyên nhân căn bản của tai biến ngày nay chính là tham sân si mạng của chúng sanh. Cái vọng tâm này mỗi ngày đang thêm lớn, không ngừng đang thêm lớn, nên ảnh hưởng đến hoàn cảnh. Khi vừa mở đầu, tôi đã nói với các vị, khởi nguồn vũ trụ cùng sinh mạng là đồng thời. Nói rõ, sinh mạng của chúng ta cùng hoàn cảnh là đồng thời, không thể phân ra. Sinh mạng nhà Phật gọi là chánh báo, hoàn cảnh là y báo. Y chánh là cùng một cội gốc. Cho nên y báo chánh báo là một, không phải hai. Ở trên kinh, Phật lại nói với chúng ta, lời nói này nói ra rất nhiều. Y báo tùy theo chánh báo chuyển. Trên Kinh Lăng Nghiêm nói được rõ ràng hơn. Nếu có thể chuyển cảnh thì đồng Như Lai. Như Lai là gì? Người giác ngộ. Người giác ngộ có thể thay đổi hoàn cảnh tự nhiên. Họ có cần phải dùng những công cụ khoa học không? Không cần thiết. Tâm chuyển rồi, hoàn cảnh tự nhiên liền đổi. Nếu như chúng ta muốn bảo cái đại tự nhiên này, nhiệt độ trên địa cầu này hạ xuống, dùng phương pháp gì? Mọi người dập tắt tham sân si. Vậy thì nhiệt độ hạ rất nhanh. Nếu như chúng ta ngày ngày vẫn là đang tham sân si, nhiệt độ đó vẫn cứ hướng lên trên cao, không thể nào hạ xuống. Đó là hiện tượng mà chúng ta đã xem thấy ở rất nhiều quốc gia khu vực. Mỗi năm đi qua một lần, xem thấy mọi người ở nơi đó tham sân si mạng tăng thêm, không hề hạ thấp. Không những không hạ thấp, ngay đến tạm dừng lại cũng không có. Thật là tham mà không chán, tham không được thì sân hận. Vậy thì do đây có thể biết, sám trừ nghiệp chướng thì vô cùng quan trọng. Nghiệp chướng là gì? Nghiệp chướng chính là tạo tác ra những ác nghiệp này.
Lần trước đã nói rõ với các vị, tâm luân hồi, tạo nghiệp luân hồi, nhất định phải sám trừ. Việc này ở trên kinh Phật nói cho chúng ta nghe 10 loại. 10 tâm nghịch thuận. 10 loại tùy thuận sanh tử, tâm tùy thuận 6 cõi luân hồi. Lần trước chúng ta đã nói qua. Ngày nay chúng ta tiếp tục giảng 10 tâm nghịch sanh tử. Cái nghịch này là trái ngược với nó. Cũng chính là nói chúng ta tu 10 loại tâm này có thể siêu diệt 6 cõi luân hồi, có thể tiêu tai giải nạn, có thể hóa giải vô số tai biến thế gian hiện tại. Phật nói cho chúng ta nghe 10 điều. Người khác không tin tưởng, chúng ta không cần để ý. Chúng ta chính mình phải tin tưởng. Phải từ chính bản thân chúng ta nỗ lực mà làm. Hay nói cách khác, việc này cũng là ở trên kinh Phật nói rất tường tận. Ngày nay chúng ta sống trên thế gian này. Thế gian này là cộng nghiệp. Trong cộng nghiệp còn có biệt nghiệp. Cho dù cái địa cầu này gặp phải tai biến to lớn, như rất nhiều người nói, khi đại tai nạn này đến, người trên địa cầu này có thể chết phân nửa, có thể chết 2/3. Chỉ vẫn còn 1/3 không chết. Chỉ vẫn còn. Họ vẫn có thể vượt qua. Đó chính là gì vậy? Trong cộng nghiệp vẫn còn có biệt nghiệp. Người ngoại quốc nói, người tin tưởng Thượng Đế thì được cứu. Không tin Thượng Đế, vậy e rằng không cách gì tránh khỏi tai nạn. Cách nói này, chúng ta rất khó tán thành. Vì người không việc ác nào không làm, tin vào Thượng Đế, thì Thượng Đế cũng có thể cứu giúp họ. Cả đời làm người tốt, Thượng Đế không cứu họ, vậy Thượng Đế quá bất công rồi. Vẫn là Phật nói có đạo lý. Bạn có thể hồi tâm chuyển ý, diệt trừ tham sân si, tu phước, tu thiện, tích công bồi đức, thì bạn liền có thể được cứu. Bạn có thể được bảo đảm, có thể tiêu tai khỏi nạn. Nếu như tiếp tục tham sân si mạng, vẫn tiếp không tạo ác, khi đại tai nạn đến, e rằng sẽ không thể tránh khỏi. Cách nói này của Phật chúng ta nghe rồi vẫn cảm thấy tràn đầy đạo lý, có thể tiếp nhận. Cho nên thật là nếu Thượng Đế không nói đạo lý thì chúng ta cũng không bằng lòng theo. Luôn phải có đạo lý. 10 loại tâm nghịch sanh tử luân hồi. Thứ nhất là Phật khuyên bảo chúng ta phải minh tín nhân quả. 4 chữ này rất hay. Minh là trí tuệ, không phải mê tín. Đối với chân tướng sự thật, bạn phải làm cho rõ ràng tường tận, thông suốt, thấu đáo, bằng chân thật tin tưởng đối với nhân quả này. Phật nói tất cả kinh đều không rời nhân quả. Thế gian pháp không thể thoát khỏi nhân quả. Phật pháp cũng không thể thoát khỏi nhân quả. Nhân quả tuyệt đối không phải mê tín. Trồng dưa được dưa, trồng đậu được đậu, đó là nhân quả. Quyết định không thể trồng đậu được dưa, trồng dưa được đậu, không hề có đạo lý này. Vì nhân quả không tương ưng. Cho nên nhân thiện nhất định được quả thiện. Kết quả nhân ác nhất định cảm ác báo. Làm gì sai chứ?
Thế nhưng có lẽ chúng ta sẽ xem thấy có một số hiện tượng trong xã hội dường như không hề tương ưng với những gì Phật Pháp đã nói. Chúng ta xem thấy một số người ác hưởng phước, người thiện thì bị chịu tội, đời sống vô cùng khốn khổ. Việc này dường như không phù hợp với sự thật nhân duyên quả báo mà Phật Pháp đã nói. Đó là gì? Đó là bạn đối với sự thật và luân lý của nhân quả bạn chưa tường tận, bạn chưa được thông suốt. Cho nên 4 cái chữ này của Phật, cái thứ nhất là minh tính nhân quả, bạn không hiểu được, nên bạn mới sanh ra hiểu lầm. Nhân quả thông cả 3 đời. Cái điểm này chúng ta nhất định phải tin tưởng, phải khẳng định. Bất cứ một chúng sanh nào, họ có đời quá khứ, có đời hiện tại, vẫn còn có đời tương lai. Nhân quả thông cả 3 đời. Đời trước tu thiện tích đức, đó là trồng nhân thiện, thì đời này được giàu sang phú quý. Cái bạn hưởng là phước báo. Cái quả này của họ quá lớn. Đời này cho dù tạo ra rất nhiều tội nghiệp, cái phước thừa của họ vẫn chưa hưởng hết. Cho nên họ vẫn đang tiếp tục hưởng phước. Thế nhưng các vị phải nên biết, ngay trong đời này họ chỉ hưởng phước, lại tạo tội nghiệp, lại không chịu tu phước. Phước báo tuy là lớn, tiêu hao sẽ rất nhanh. Phước báo rất lớn, có lẽ ngay trong đời này của họ, mãi đến họ lâm chung đều là phước báo lớn hiện tiền, tội báo của họ chưa hiện ra. Thế nhưng đời sau của họ thì thê thảm. Việc này chúng ta thường hay xem thấy. Còn có một số phước báo rất lớn, thế nhưng không lớn đến như vậy. Họ hưởng phước cũng không chịu tu phước, cũng đang ở nơi đó tạo ác. Hưởng 20-30 năm thì họ cũng sẽ không còn. Việc này hiện tại thông thường gọi là phá sản. Họ bị sụp đổ, cuối đời của họ không bảo đảm. Đó là nói phước báo của họ chính ở ngay trong mấy mươi năm đó, họ thấy đều tiêu hao hết. Chúng ta ở trong xã hội xem thấy rất nhiều hiện tượng này. Vì người tu phước cả đời này cuộc sống rất là khổ cực, đó là do đời quá khứ không có tu phước. Hiện tại họ phải chịu quả báo này. Ngày nay họ tu phước tích thiện, trồng cái nhân tốt, thì đời sau họ được phú quý. Cho nên người phú quý không phải đời đời phú quý, người nghèo khổ cũng không phải đời đời nghèo khổ. Tạo hóa đối với người rất công bình. Ngay đời này hưởng phước, đời sau chịu tội. Người đời này chịu tội thì đời sau hưởng phước. Nhân duyên quả báo không hề sai lọt. Nếu như hiểu rõ cái đạo lý này, thông đạt chân tướng sự thật, ngay trong đời này chăm chỉ nỗ lực đoạn ác tu thiện, sám trừ nghiệp chướng, quả báo đó của họ ngay đời này liền có thể hiện tiền, liền có thể hưởng thụ được. Đó là người thông minh, người sáng suốt. Cho nên minh tính nhân quả 4 chữ này, nếu như bạn chân thật hiểu rõ, chịu đi làm. Như quá khứ tiên sinh Viên Liệu Phàm đời nhà Minh,
ông đã thay đổi được vận mạng của chính mình. Chúng ta xem thấy cái mong cầu của ông. Trong mạng của ông không có công danh. Cái công danh này, dùng lời hiện đại mà nói, chính là học vị. Ông đi học không lấy được học vị. Trong mạng không có. Sách đọc có tốt hơn, đi thi thì không đậu. Vậy có cách nào đây? Vì không có cái mạng này. Nếu trong mạng có, sách học không được tốt lắm, khi đi thi thì cũng vừa vặn gặp được mấy đề mục mà họ biết, thì họ liền thi đậu. Là mạng. Trong mạng họ có. Trong mạng của bạn không có, không còn cách nào. Tiên sinh Liễu Phàm trong mạng không có học vị cao. Học vị của ông chỉ đến tú tài. Bạn thấy, sau cùng ông lấy được tiến sĩ. Tiến sĩ là học vị cao nhất. Nếu như dùng học vị của trường học hiện nay để so sánh tú tài bằng với học sĩ, cử nhân bằng với thạc sĩ, tiến sĩ bằng với cao học, ông lấy được học vị cao học là do ông đoạn ác tu thiện, tích công bồi đức mà cầu được. Chân thật, Phật thì môn trung, hữu cầu tác ứng. Trong mạng của ông không có con cái. Ông cũng cầu được con trai. Kết quả sau đó ông sanh được 2 đứa con trai. 2 đứa con trai đều ngoan, hiếu tử hiền tôn. Trong mạng tuổi thọ không dài. Ông chỉ có 53 tuổi. Ông tuyệt nhiên không có cầu tuổi thọ. Tuy không có cầu trường thọ, thế nhưng tích công bồi đức thì tự nhiên liền được tăng thêm tuổi thọ. Ông sống đến hơn 70 tuổi. Trong mạng không có thể cầu đến được. Đó là chân thật cầu được. Vì thì người thế gian hiện tại, các vị đã xem thấy rất nhiều đến chùa miếu thắp hương bái Phật dập đầu để cầu thăng quan phát tài. Khi vừa cầu cũng cầu được. Vậy thì cho là Phật Bồ Tát rất linh. Kỳ thật việc này thế nào vậy? Vì trong mạng của bạn có. Cũng vừa lúc vào năm đó bạn phải phát tài, bạn đi cầu cũng vừa vặn gặp được. Sự việc này là như vậy, không phải Phật Bồ Tát bảo hộ. Đó là trong mạng có, cũng vừa lúc gặp được. Giả như Bồ Tát thật linh nghiệm như vậy, thì mỗi một người đi cầu nguyện, mỗi một người đều được phát tài. Vậy mới đúng. Người đi cầu nguyện chỉ có một người phát tài, còn 99 người kia không phát. Tôi không tin là do ngài linh. Việc này đầu óc phải tường tận một chút. Làm gì mà mê hoặc điên đảo đến như vậy? Mỗi người đi cầu nguyện, mỗi người đều phát. Mỗi người cầu thăng quan, thì mỗi người đều thăng quan. Vậy mới được. Đó mới gọi là thật linh. Bạn xem thấy có mấy người cầu được. Ngay trong một vạn người đi cầu nguyện, chân thật có được chỉ 1-2 người mà thôi. Nhiều người như vậy đều không cầu được. Phật dạy cho chúng ta, đó thật là bạn một người cầu, một người nhận được. 1 vạn người cầu, 1 vạn người nhận được, một người cũng không thể sót. Đó là thật. Nó có đạo lý trong đó. Cho nên chúng ta phải chân thật, tin sâu đối với nhân quả. Học Phật phải từ ngay nơi đây mà bắt đầu. Phải từ ngay nơi đây mà học. Tôi ở mỗi một nơi khuyên bảo mọi người học Phật. Tôi đều dạy người phải từ Liễu Phàm tứ huấn mà học. Tôi không dạy họ phải bắt đầu từ bộ kinh luận nào. Không có.
Trước tiên, bạn đem Liễu Phạm Tứ Huấn đọc qua 300 lần. 300 biến, phải hạn định thời gian đọc nó cho xong. Không thể nói 1 tháng, nửa tháng đọc qua một lần, không ít gì. Chỉ ít 1 ngày đọc 1 lần, đọc 1 năm. Mỗi ngày đọc 1 lần, đọc 1 năm. Bạn liền có tâm đắc. Vì sao vậy? Bạn sẽ tin tưởng. Bạn hiểu được rồi, bạn lý giải rồi. Đối với đời sống liền có sự thay đổi. Bạn phải mỗi ngày đọc qua 1 lần mới hữu dụng. Cái đạo lý này cũng là ở trong giáo học chúng ta đã đề xướng. Một môn thâm nhập, trường kỳ huân tu. Nó sẽ khởi tác dụng. Nếu như đọc gián đoạn thì sẽ không có hiệu quả. Lấy cái này làm nền tảng. Ngày trước, Đại sư Ấn Quang dạy người. Cách dạy của Ngài chính là như vậy. Đại sư Ngài cả đời toàn tâm toàn lực đề xướng Liễu Phạm Tứ Huấn, đề xướng Cảm Ứng Thiên, đề xướng An Sĩ Toàn Thư. 3 loại này đều là môn sám hối chân thật. Chính là dạy chúng ta tu sám trừ nghiệp chướng của Phổ Hiền Hạnh Nguyện. Bạn đem nó đọc thuộc, chân thật hiểu rõ rồi, chân thật thấu suốt rồi. Bạn đối nhân sự thế tiếp vật, cách nhìn cách nghĩ của bạn trong tự nhiên sẽ chuyển đổi lại. Chân thật sẽ đoạn tất cả ác, tu tất cả thiện. Bạn không có công lực của 300 biến này. Đoạn ác tu thiện bạn rất khó làm được. Vì sao vậy? Cái ác này là tập khí từ vô thị kiếp đến nay. Làm gì dễ dàng chuyển đổi nó lại? Cho nên minh tính nhân quả này của Phật, cái chữ minh này là then chốt, vô cùng là quan trọng. Bạn phải có trí tuệ, tuyệt đối không phải là mê tín. Sau khi chân thật tin tưởng nhân quả, bạn tự nhiên sẽ không đùn đẩy trách nhiệm. Không nên nói chính mình tạo tác tội nghiệp, đều là nhờ vào người khác. Những việc chính mình làm sai, đem trách nhiệm này đẩy qua cho người khác. Người khác làm đó, không phải tôi làm. Bảo người đi giết người, người đó nói là do hắn giết chứ không phải tôi giết. Cái trọng tội này vô cùng sâu nặng. Ngay đến sự việc như vậy còn lẩn tránh. Huống hồ ngày nay chúng ta xem thấy trong xã hội, xem thấy tai biến khắp trên địa cầu, họ làm sao có thể cho rằng đó là trách nhiệm của tôi? Không thể nào. Các vị, mỗi một vị đồng tu, các vị chính mình tỉ mỉ mà nghĩ xem. Bạn ở ngay trong một đời này cũng sống được mấy mươi năm rồi, cũng xem thấy rất nhiều người sự vật. Có người nào có thể đem những tai biến trên địa cầu này của ngày hôm nay cho rằng là trách nhiệm của chính mình? Có hay không? Không chỉ không thấy qua, bạn nghe cũng chưa từng nghe qua. Nếu như có nghe nói qua, làm gì có loại người hồ đồ này, tai hại tự nhiên này có liên quan gì với bạn? Vì sao bạn lại gánh trách nhiệm này chứ? Kỳ thực chân thật là trách nhiệm của chính mình. Đặc biệt là 4 chúng đệ tử nhà Phật chúng ta, tại gia, xuất gia đều như vậy. Xuất gia, chúng ta không giống như một người xuất gia, không hề đem công việc của người xuất gia chúng ta làm cho tốt, cho nên mới vướng phải cái tai biến của thế gian này. Đó chẳng phải Phật đã nói
y báo tùy theo chánh báo chuyển. Cái chánh báo này của chúng ta không tốt, cho nên cảm đến y báo liền có tai nạn. Đương nhiên là trách nhiệm của ta. Tại gia học Phật cũng không ngoại lệ. Không luận bạn trải qua đời sống như thế nào, không luận bạn từ nơi công việc một nghề nghiệp nào, bạn không ở ngay trong công việc của bạn, không ở ngay trong nghề nghiệp của bạn, hành Bồ Tát đạo. Học Phật không gì khác hơn chúng ta phải hành Bồ Tát đạo. Cái gì gọi là Bồ Tát đạo? Làm gương tốt cho tất cả chúng sanh. Người xuất gia phải làm tấm gương tốt cho người xuất gia. Người tại gia phải làm tấm gương tốt cho người tại gia. Bạn là người vợ trong gia đình thì là một tấm gương tốt cho những người vợ trong gia đình. Bạn buôn bán, mở một cửa hàng. Cái cửa hàng này của bạn là một gương tốt cho tất cả các cửa hàng. Đoan chánh lòng người, đoan chánh xã hội. Cái y báo này đương nhiên sẽ chuyển đổi được. Đệ tử Phật hành Bồ Tát đạo, không luận là từ nơi một nghề nghiệp nào, nhất định phải phát tâm. Ta dùng phương thức đời sống này, dùng cái nghề nghiệp để phục vụ xã hội. Chúng ta là cống hiến, là phục vụ xã hội, không có tâm tham. Không tham danh lợi, hoàn toàn là phục vụ. Vậy thì đúng, đó chính là Bồ Tát rồi. Nếu như là lấy danh lợi làm mục đích, đó là tâm phạm phu. Lấy phục vụ làm mục đích là tâm Bồ Tát. Cùng là một công việc như nhau. Bồ Tát cùng phạm phu ở nơi công việc, trong cuộc sống không hề khác biệt. Dùng tâm trên quan niệm không giống nhau. Một người là vì chính mình, một người là vì xã hội, vì chúng sanh, không vì chính mình. Khu vực Singapore này là đất phước. Vì sao đó là đất phước? Bồ Tát nhiều. Làm sao biết được Bồ Tát nhiều? Chúng ta ở nơi đây giảng Bồ Tát Kinh. Bạn xem thấy nhiều Bồ Tát như vậy đến nghe. Bồ Tát nhiều. Bạn ở nơi khu vực khác giảng kinh này, không có được mấy người nghe. Khi ở Hoa Kỳ giảng kinh, có thể đến được 100 người. Ồ, cái pháp duyên này rất thù thắng. Có một năm, Pháp Sư Diễn Bồi nói với tôi. Ông nói Thẩm Gia Trinh mời ông đến Hoa Kỳ. Vào lúc đó, ông không được rõ cho lắm tình hình của Hoa Kỳ. Rất hoan hỷ, đem tất cả những gì có được ở Singapore bỏ hết, di dân đến Hoa Kỳ. Ông di dân được xem là rất thuận lợi. Giấy mời di dân ngay trong ngày liền đến. Trường hợp này rất ít. Tôi di dân đến nước Mỹ cũng là ngay trong ngày liền được, chỉ nửa giờ thì nhận được. Trường hợp này là rất ít, rất hiếm. Lập tức liền đưa cho bạn. Ở bên đó giảng kinh nói pháp, địa điểm ông thuyết pháp tôi có đi đến. Chùa Đại Giác ở New York. Đó là đạo tràng của cư sĩ Thẩm Gia Trinh. Hôm đó giảng kinh đến được hơn 50 người. Sau khi giảng xong, không ai không tán thán. Pháp sư à, pháp duyên của ngài thù thắng. Hôm nay đến nhiều người như vậy. Pháp sư Diễn Bồi nói, tôi nghe lời nói này rồi, nước mắt từ trên đầu chảy xuống đến chân. Ông nói, tôi ở Singapore giảng kinh, mấy ngàn người đến nghe. Đến nơi đây chỉ có 50 người thì đã là pháp duyên thù thắng rồi. Mọi người đều tán thán. Liền vội vàng quay trở về, trở lại Singapore. Thầy sanh ở Hoa Kỳ không cần nữa, bỏ luôn. Đó đều là sự thật. Vào ngày nay toàn thế giới, bạn giảng kinh nói pháp ở bất cứ nơi nào, đại khái ở Singapore có số người đến nghe nhiều nhất. Ở Đài Loan cũng có số người như vậy. Nếu như nói mỗi ngày giảng kinh, cái đạo tràng này số người nhiều như vậy,
muốn duy trì là việc không dễ. Thỉnh thoảng diễn giảng một lần thì sẽ có mấy ngàn người đến tham gia. Một năm khó có được một lần, nhộn nhịp, náo nhiệt. Mọi người đến tham dự, đến xem thử. Mỗi ngày đến giảng kinh thì sẽ không náo nhiệt vậy. Đó chính là Bồ Tát chân thật. Muốn đến nơi đây để học Bồ Tát đạo, tu hạnh Bồ Tát. Đó là Bồ Tát thật, không phải Bồ Tát giả. Tôi ở nơi đây, lúc ngưng lúc giảng cũng đã giảng được 10 năm rồi. Ngay trong 10 năm này, thính chúng của chúng ta có tăng không giảm. Mỗi năm đều nhiều hơn một số người. Cho nên ở nơi đây tôi nói Bồ Tát nhiều đó mà. Chân thật muốn học Bồ Tát hạnh, muốn học Bồ Tát nghiệp, đích thực ra là có. Bồ Tát chân thật nhất định là tự hổ thẹn, cho nên trách cứ chính mình. Ta tu chưa được tốt, cho nên kéo theo những chúng sanh này chịu tội, chịu khổ. Ta chưa tu được tốt, làm cho thế gian này có tai biến nhiều đến như vậy, khiến cho tất cả chúng sanh lo buồn. Phải trách cứ chính mình. Trách cứ chính mình. Chính mình cần phải nỗ lực, càng phải chăm chỉ gia công tu hành. Cho nên sự hối trách này là một động lực rất lớn đối với chính mình, thúc đẩy chính mình dũng mãnh tinh tấn, đoạn ác tu thiện. Đó là một động lực lớn. Người thế gian làm việc rất cần lao. Động lực nào thúc đẩy họ vậy? Là danh lợi. Bằng nỗ lực mà làm, bạn có thể kiếm được rất nhiều tiền. Vì món tiền đó mà liều mạng làm việc. Tiền không thể tin được. Bạn thấy hiện tại kinh tế đang suy thoái, lập tức bị thâm hụt, gian nan khổ cực kiếm được nhiều như vậy. Bỗng chốc thì không còn. Nếu như họ phát ra cái tâm Bồ Đề, ta vì xã hội, vì đại chúng, vì việc này mà nỗ lực làm việc, vậy thì họ vĩnh viễn sẽ không bị hao hụt. Mãi mãi là tinh tấn, mãi mãi hướng lên trên. Chân thật là tích đại công, tích đại đức. Quả báo thù thắng không thể nghĩ bàn. Những sự cùng lý này chúng ta đều phải rõ ràng tường tận. Nhất định phải xem thấy cái hiện tượng này bên ngoài. Chính mình phải sanh tâm hổ thẹn. Chính mình phải trách cứ chính mình. Thứ ba, Phật nhắc nhở chúng ta ác đạo đáng sợ. Đó là 3 đường ác mà trên kinh đã nói. Đường ác rất dễ bước vào, mà rất khó đi ra. 3 đường ác là do nguyên nhân như thế nào mà hình thành? Phật nói với chúng ta, đường ngạ quỷ là do lòng tham. Tâm tham nặng đọa vào đường ngạ quỷ. Đường địa ngục là tâm sân hận. Đường súc sanh là tâm ngu si. Tâm ngu si chính là đối với tà chánh, thật giả, thiện ác, lợi hại đều không rõ ràng, mơ mơ hồ hồ. Đó là ngu si. Cái thế gian này người tốt, người xấu đều không phân rõ ràng. Việc tốt, việc xấu cũng không tường tận. Luôn luôn là làm những việc điên đảo. Vì thì quả báo sẽ ở đường súc sanh. Có các vị cho rằng đường súc sanh dường như tuổi thọ không quá dài, thì sao không dễ dàng thoát khỏi đường súc sanh chứ?
Đường súc sanh có một số loài tuổi thọ không dài, thế nhưng cũng có loài tuổi thọ rất dài. Cho dù tuổi thọ không dài, họ cũng không dễ gì thoát khỏi súc sanh ngu si. Nó chấp trước cái thân tướng đó chính là nó. Sau khi chết vẫn trở lại súc sanh, rất khó đi đến được đường khác để thọ sanh. Việc này thì sẽ rất phiền phức. Thí dụ trên kinh Phật nói với chúng ta một câu chuyện. Năm xưa khi Thích Ca Mâu Ni Phật còn tại thế, Kỳ Viên Tịnh Xá có một ít công trình. Khi thi công, xem thấy dưới đất có một ổ kiến. Sau khi Phật thấy rồi liền mỉm cười. Những học trò đi theo bên cạnh Phật liền hỏi: vì sao Ngài mỉm cười những con kiến này? Phật liền nói: đàn kiến này rất ngu si. 7 vị Phật xuất thế mà nó vẫn chưa thoát khỏi thân kiến. Vậy chúng ta không nói nhiều, chỉ nói một vị Phật xuất thế 3 A Tăng kỳ kiếp, 7 vị Phật xuất thế 21 A Tăng kỳ kiếp mà nó vẫn còn làm kiến. Không phải thọ mạng của nó dài đến như vậy. Khi kiến chết rồi đầu thai lại vẫn làm kiến. Đời đời kiếp kiếp làm kiến, không hề nghĩ đến có thể thay đổi một cái thân khác. Đường súc sanh cũng không dễ gì thoát khỏi cái thân súc sanh. Tuổi thọ của đường ngạ quỷ dài. Trên kinh Phật nói với chúng ta, đường ngạ quỷ 1 ngày ở trong cõi quỷ là 1 tháng ở nhân gian chúng ta. Tuổi thọ của cõi quỷ cũng giống như cách tính của nhân gian chúng ta vậy. 1 năm 360 ngày, 12 tháng. 360 ngày tính là 1 năm. Thế nhưng phải ghi nhớ, 1 ngày của họ là 1 tháng của nhân gian chúng ta. Tuổi thọ của họ đoạn mạng cũng là 1000 tuổi. Mạng dài thì là đến ngàn tuổi. Có gì đáng sợ hơn không? Bạn đọa vào đường ngạ quỷ thì lúc nào bạn mới có thể ra được? Nếu tính ra cũng phải đến mấy vạn năm sau bạn mới có thể thoát ra được. Những ngày tháng đó thật khốn khổ. Trong cõi quỷ không nhìn thấy mặt trời. Mặt trời trăng sao 3 ánh sáng này đều không nhìn thấy. Nhìn thấy bầu trời là một màu tối đen. Chúng ta mấy ngày không nhìn thấy mặt trời thì đã rất khó chịu rồi. Nếu bạn ở trong cõi quỷ phải chịu mấy vạn năm không nhìn thấy mặt trời, bạn nói xem những ngày tháng đó có khổ không? Đời sống trong cõi quỷ rất khủng khiếp. Cho nên ở trong 3 đường, cõi quỷ gọi là đao đồ. Trong 3 đường gọi là đao đồ. Đường súc sanh gọi là huyết đồ. Súc sanh chết đều ăn không ngon, đều là máu chảy, ăn nuốt lẫn nhau. Súc sanh không có chết yên, đều là con lớn ăn con nhỏ. Hay nói cách khác, đều không thể chết tốt. Việc này chúng ta phải nên biết. Cõi quỷ vì sao gọi là đao đồ? Đao là hình dung. Thường hay có người đến giết hại họ. Thân tâm của họ thường bất an, thường hay sống trong khủng khiếp. Ý nghĩa chính là như vậy. Địa ngục gọi là hỏa đồ. Địa ngục là một biển lửa. Thật quá khổ. Tuổi thọ của địa ngục trong kinh Phật cách nói không giống nhau. Cách nói không giống nhau này tuyệt nhiên không phải Phật nói sai. Ở trong kinh này Phật nói cùng với cách nói trong kinh kia, khác biệt của tuổi thọ là rất lớn. Bởi vì chủng loại địa ngục không như nhau. Có một số tuổi thọ trong địa ngục rất dài. Có một số chịu khổ trong địa ngục cũng tương đối nhẹ, tuổi thọ cũng tương đối ngắn một chút. Cận dịch vọng tây cư sĩ. Địa chỉ email vọng tây cư sĩ @gmail.com. Người đọc Phật tử Thiện Quang. Phát tâm cúng dường
do gia đình Phật tử thiện chân thành tâm cúng dường, nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ân nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có người nghe thấy, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.